Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đối mặt với tình thế ngàn cân treo sợi tóc, La Phong đành xuất hiện tại vũ trụ giả định để cầu viện sư phụ hỗn độn thành chủ. Tại đỉnh Lôi Đình Đảo, hắn nói ra sự thật, bản thân đang sở hữu tới 3 món chí bảo: Thí Ngô Vũ Dực, Tinh Thần Đồ và một món bảo vệ linh hồn. Nghe vậy, hỗn độn thành chủ cũng phải kinh ngạc thốt lên: La Phong, người rốt cuộc có mấy món chí bảo? Nhận thấy đệ tử lâm vào tuyệt cảnh tại địa bàn của một tồn tại vô địch, hỗn độn thành chủ thân sắc nghiêm nghị, trao cho hắn một tấm kim bài mỹ tử. Ông nói cho La Phong biết, chúa tể nơi đó là Cửu U Chi Chủ, một tồn tại ngang hàng với mình, thậm chí vô địch trong Cửu U thời không và đang nợ ông một ân tình. Ông dặn dò hắn kỹ lưỡng, nếu thực sự hết đường chạy thì hãy hét lớn: Cửu U Chi Chủ, ta là đệ tử của hỗn độn. Khi đó, tính mạng sẽ được bảo toàn. Cùng lúc đó tại Tử Kinh Đảo, thiên địa biến sắc, ngũ hành quy luật cùng quy luật không gian tạo thành vòng xoáy 5 màu khổng lồ giáng xuống phủ đệ của Chân Dị Vương. Sau tỷ năm kìm hãm, Chân Dị Vương chính thức đột phá trở thành vũ trụ tôn giả. Ngay khi xuất quan, hay tin đệ tử cưng bị Phệ Kính Vương truy sát, ép vào tử địa Cửu U, Chân Diện tôn giả nổi trận lôi đình, khí thế bạo ngược của một phong vương vô địch năm xưa trỗi dậy. Ông lập tức xách thần côn đi tìm kẻ thù tính sổ. Tin tức chấn động nhanh chóng truyền đến tai La Phong qua vinh diệu thế giới. Sư phụ hắn đã đâm thương độc mã, đánh cho Phệ Kính Vương tơi bời hoa lá, thậm chí suýt lấy mạng tên gia hỏa này nếu không có Vạn Na tôn giả can thiệp. Trong khi đó tại Cửu U thời không, phân thân ma sát tộc của La Phong đã ngụy trang thành quả cầu tơ, khéo léo chộp lấy một mảnh lá rụng và thuấn di thoát thân chót lọt, để lại hai cha con thế giới thụ đang không ngừng tranh cãi về việc ai đã can thiệp. Có được vật phẩm trong tay, La Phong lập tức tiến hành thai nghén phân thân thứ 3 trong thể nội thế giới. Tuy nhiên, áp lực từ cấp độ sinh mạng và thể tích khổng lồ của thế giới thụ quá lớn, khiến thể nội thế giới không chịu đựng nổi. Hình cầu vàng kim nứt toác và nổ tung, La Phong đau đớn nắm chặt tay, hắn buồn bã nói: thất bại rồi, thai nghén phân thân thứ 3 lại thất bại rồi. Mộng tưởng về một phân thân bất tử với thân thể vô tận để cung cấp năng lượng cho bản tôn tan thành mây khói, buộc hắn phải tính toán lại từ đầu. Tuy nhiên lúc này đây, La Phong không còn thời gian để bi thương. Bản tôn của hắn đang bị hoàng tử Cửu U cùng hàng ức chiến sĩ Giang Thiên La Địa Võng vây ráp. Hoàng tử Cửu U ra lệnh, bất kỳ binh lính nào cũng phải luôn luôn đưa ý thức nối liền vào thế giới giả định để tạo nên một mạng lưới trinh sát không kẽ hở. Trước tình thế ấy, La Phong tung ra hàng loạt nô lệ bất hủ, giả dạng là mồi nhử, hy sinh từng người một để làm chậm bước tiến của địch, nhưng vòng vây vẫn siết chặt không ngừng với chiến thuật càn quét tàn nhẫn. Trong khoảnh khắc sinh tử, phân thân ma sát tộc từ bên ngoài liều mạng xuyên qua từng khí lưu huyết sắc, chịu đựng đau đớn tột cùng để lao xuống cứu bản tôn. Ngay khi vòng vây bên trong và bên ngoài sắp hợp nhất, chỉ còn vài phút nữa là La Phong bị phát hiện, phân thân ma sát tộc kịp thời xuất hiện như một tia chớp, hắn lập tức thu bản tôn vào nhận thế giới. Trong chớp mắt, ma sát tộc biến hình thành một chiến sĩ bất hủ bản địa da đỏ, sừng cong, sao chép y hệt khí tức của một kẻ truy đuổi. Quân đoàn Cửu U càn quét qua vị trí đó nhưng không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của ngoại tộc. Hoàng tử Cửu U gầm lên trong vô vọng với các tướng quân: tìm cho ta, nhất định phải tìm ra hắn. Nhưng tất cả đã muộn, La Phong trong lúc ngụy trang ung dung bay đi ngay dưới mắt kẻ thù. Thoát nạn trong gang tấc, La Phong thản nhiên đi lại giữa thế giới ngoại tộc, chứng kiến sức mạnh kinh người của cư dân nơi đây. Khi trẻ con đã là cấp hành tinh, còn người trưởng thành đều là giới chủ. Hắn tình cờ nghe được đám trẻ con tranh cãi về nguồn gốc xuất thân từ Tổ Hải hay Hoàng Hải, từ đó manh nha phát hiện ra mối liên hệ bí ẩn giữa 108 vị hoàng tử và 108 tòa Hoàng Hải. Trong khi đó, tại Hoàng cung, sau khi thất bại trong việc truy sát La Phong, hoàng tử Cửu U đang phát điên vì bị huynh đệ và thuộc hạ chế giễu là Hoàng Tưởng. Hắn ta quyết định cầu kiến phụ hoàng. Rất nhanh Cửu U Chi Chủ đã liền xuất hiện. Vị chúa tể này xác nhận La Phong vẫn còn sống và đang ngụy trang, đồng thời cảnh báo hoàng tử: nhân loại đó có thể ngụy trang sinh ra một tộc nhân Cửu U ta, ngươi mau mau mà tu luyện, nếu không ta sẽ không mang ngươi ra ngoài lang bạt. Trở lại với La Phong, không cam lòng với thất bại của thế giới thụ, hắn quyết định tìm hiểu sâu hơn về bí mật của Hoàng Hải thông qua việc tiếp cận một đứa trẻ bản địa tên là Mạn Ti Loa. Hắn ngỡ ngàng khi sâu chuỗi các dữ kiện: 108 hoàng tử tương ứng với 108 Hoàng Hải và trên hết thảy là Tổ Hải vô tận. Mang theo suy đoán táo bạo này, La Phong vào vũ trụ giả định gặp hỗn độn thành chủ. Tại đây, khi hắn đặt câu hỏi về mối liên hệ giữa Cửu U Chi Chủ và biển cả, hỗn độn thành chủ đã hé lộ một bí mật động trời khiến La Phong run rẩy cả người. Cửu U Chi Chủ chính là Cửu U Hải, mà Cửu U Hải cũng chính là Cửu U Chi Chủ. Hỗn độn thành chủ kể cho hắn nghe giai đoạn kinh điển khi hai vũ trụ chi chủ của yêu tộc truy sát Cửu U Chi Chủ đến tận sao huyệt. Khi đó, cả đại dương đường kính mười mấy năm ánh sáng bỗng bùng cháy thần lực, trong nháy mắt tiêu diệt Thương Ương Chi Chủ và khiến Thiên Lang Chi Chủ phải bỏ chạy. Chính biển cả mênh mông này là nguồn suối năng lượng vô tận, giúp Cửu U Chi Chủ hồi sinh liên tục và trở nên vô địch trong lãnh địa của mình. Nhận ra cơ hội nghìn năm có một, La Phong quyết định mục tiêu cho phân thân thứ 3 chính là sở hữu một thân thể dạng biển cả giống như Cửu U Chi Chủ. Vì Cửu U Chi Chủ là độc nhất vô nhị và quá mạnh, La Phong nhắm tới 108 vị hoàng tử. Hỗn độn thành chủ cũng tán thành kế hoạch này vì số lượng hoàng tử đông đảo, đồng nghĩa cấp độ gen sinh mạng sẽ không quá cao, tỷ lệ thành công cũng lớn. Đến đây thì cũng hết tập 208 thôn vệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.